Trên lưng là ba lô, nghĩa vụ trên vai con gánh nặng. Bảo vệ chủ quyền tổ quốc, con trai của mẹ cầm súng ra đánh trận. Bảo vệ từng hải lý quê hương, giữ đảo không mất một tấc đất. Dù cho kẻ địch là ai thì vẫn chiến đấu đến không còn tấc sắt. Xuân về con nhớ nhà nhiều lắm, nhớ cha, nhớ mẹ, nhớ em thơ. Nhưng vì chữ trung không quên nhiệm vụ, chúng con quyết giữ vững lá cờ, lá cờ. Trong bờ chắc nhà mình vui lắm, thằng Út đã sắm quần áo chưa, bánh trái cha mẹ đã mua đầy đủ, năm nay có tôm làm mắm chua. Mọi người đừng lo cho con, vì con vẫn đón xuân cùng đồng đội. Cha mẹ trong nhà nhớ giữ sức khỏe vui tươi mà đón mừng xuân mới. Dù làm nhiệm vụ nơi đảo xa, nhưng trái tim luôn hướng về nhà. Tiếng hát mẹ ru, bữa cơm mẹ nấu thì con vẫn luôn nhớ về mà. Xin lỗi vì con không về được, con chỉ muốn nói với mẹ là con biết không về mẹ chờ em trông. Nhưng nếu con về bạn bè thương mong, bao lứa trai cùng chào xuân chiến trường. Không lẽ riêng mình em ấm, mẹ ơi con xuân này vắng. Xuân trên đảo không giống đất liền, đầy bánh trái và hoa quả. Xuân trên đảo chỉ có bạn bè, có đồng chí cùng hài ca. Có bộ âu lính hôm nay thật đẹp, tụi con xanh như là áo mới. Có tàu quân lương đất liền vừa ra mang quà quân nhân mừng Tết tới. Như vậy là đủ rồi, tụi con không mong gì hơn. Tụi con chỉ muốn hoàn thành nhiệm vụ chứ không mong điều gì lớn. Để Tết năm sau đón xuân xuân vầy, có cha có mẹ cùng em thơ. Để không còn để mỗi lần Tết đến mẹ đứng bên hiên cửa đợi chờ. Nếu con không về chắc mẹ buồn lắm, mái tranh nghèo không người sửa sang, khu vườn thiếu hoa vàng mừng xuân. Đàn trẻ thơ ngây chờ mong anh trai sẽ đem về cho tà áo mới, ba ngày xuân đi khoe xóm chỉ là một giấc mơ.